thế trận mà chúng ta có lợi thế nhưng không triệt để. Đây là trận thi đấu thứ hai, Swing Phantom đang đi ra giữa sông với Maloc và chúng ta sẽ đánh thủ trong trận thi đấu này. Thủ. Van Hên sẽ đối đầu với Whip. Heroes. Whip được đẩy ra đường giữa. Whip được đẩy ra đường giữa. Tulen đi ở đường dưới. Tulen đi đường dưới để có một Và kèo. sau khi để đường nhanh hơn thì Icefell cùng với Ren bắt đầu vào rừng của chúng ta, bắt đầu cướp. Đây là cái bài chúng ta đã từng đánh rồi và từng bị cho OMG đánh sấp mặt luôn. Đó là Overclocker. Polo cầm trừng trị nhưng Polo lại lên ăn con quái con, không phải là con quái của đối phương. Nhẽ ra thời điểm này là thời điểm mà Black One cùng với Polo đã có thể kết thúc được con quái ở bên phía phần rừng bên đối phương rồi, chứ không cần thiết là phải ăn con chim nó sớm đến như vậy. Con chim ở thời điểm hiện tại nó chưa phải là con chim cần thiết. Con chim nó phải là ở cái thời điểm mà con sơi quỷ sắp ra, đúng không? Đổi được. Đây bây giờ thì con chim nó di chuyển hết một vòng nhưng không phát hiện ra bất kỳ một điều gì cả và rất vô ích. Như vậy là không thấy Triệu Vân và khả năng cao cũng đã nhìn thấy Triệu Vân ở đường dưới và có thể sẽ có tín hiệu dành cho Zrep là đánh thủ. Không, thời điểm hiện tại thì rõ ràng Triệu Vân bây giờ mới farm xong này thì bây giờ con chim đã biến mất rồi, chúng ta không thể biết Triệu Vân ở đâu cả. Nhẽ ra đây mới là thời điểm mà chúng ta nên ăn con chim đầu tiên. Còn Polo ở thời điểm đầu nên ăn cho mình con quái con của đội bạn thì nó là hợp lý hơn. Quen cấp 4. Zrep đang rình rập. Zrep, tôi đang cần cái góc quay của Zrep. À, của Hon thì đúng hơn. Của Hon. Trên Hon đánh nhau to rồi. NTB mất nửa máu. Hon đâm trượt. Ren mất tốc biến. Ơi, tại sao NTB lại lùi về sâu đến như vậy? Và tại sao Hon lại đến muộn đến như vậy? cơ bản là Hon đến muộn khiến NTB đã không thấy... thể chịu được sát thương và hiệu khống chế đến nhưng anh Tuấn Beo có nhìn thấy là Hon đã đứng rình rất lâu ở trên đường trên không? Rình rất lâu nhưng lại không thể can thiệp được. Đây là Wayen. Một combo để cấu đi nửa máu của Black One nhưng Hon đang băng vào. Hon tấn công Wayen và đó là chiến công đầu dành cho Zrep. Và rồng khả năng cao cũng sẽ dành cho Swing Phantom. Nhìn thấy Hon, chúng ta có hai cái trừng trị. Nhìn thấy Hon đu được vào quả đấy thì biết chắc là Triệu Vân sẽ phải nằm xuống. Triệu Vân đã mạo hiểm để cấu đường đi một nửa lượng máu của Big One nhưng đó thực sự là mạo hiểm đến từ Triệu Vân. Và chúng ta tiếp tục có lợi thế. Bây giờ là thời điểm chúng ta ép được này. Bùa xanh của đối phương khoảng 15 giây nữa mới sát. Chúng ta đang hơi sai về khả năng tham minh. Bởi nhẽ ra chúng ta phải tham minh bùa đỏ của đối phương. Bởi đó là cánh mà Van Hên đang chấn giữ và chúng ta hoàn toàn có thể lên với khoảng 3 hoặc 4 thành viên. Nhưng bây giờ chúng ta quyết định đánh vào bùa xanh của đối phương. Vì chúng ta mất quá nhiều thời gian bùa xanh của đối phương khiến cho đối phương biết chúng ta cướp bùa. Và đối phương đơn giản là cũng cướp lại thôi. Thủy Coi thần như là hòa để xem Polo có dám đánh hay không đây. Polo giữ được bùa xanh. Có tín hiệu đáng mừng đến từ Polo. Nếu như đó không phải là con bùa xanh của Polo thì lại là một pha đánh hòa rất đáng tiếc của đội tuyển Swing Phantom. Có đánh bùa đỏ hay không? Không có NTB, sẽ phải chờ NTB. Chờ NTB di chuyển ra, NTB bắt đầu di chuyển. Đánh được bùa đỏ này. Superman. Đây là thời điểm đánh được này, rất đánh được luôn. Superman đã phải về. Trong khi đó Great có nộ. Chúng ta hoàn toàn có thể đánh ngang cơ song phẳng với đối phương. Đây là thời điểm mà Triệu Vân chưa lớn. Thực sự là thời điểm đánh cực kỳ tốt của Swing Phantom. Chúng ta bắt đầu tấn công vào Ren. Ren bắt đầu vỗ. Ren còn là giống sinh mệnh, không đủ sát thương để hạ gục được Ren. Chúng ta không dám đánh vào rừng của đối phương trong tình huống này. Hơi nhát, thực sự là tôi đang đánh giá là hơi nhát. Rõ ràng là Great có nộ. Thời điểm mạnh mẽ nhất, thời điểm xanh sao nhất, thời điểm gọi là thanh xuân của Great. Rất đáng tiếc là chúng ta không đánh trong một thời điểm mà Wonder Woman cũng cực kỳ khỏe. Khẳng định là như vậy. Rất đáng tiếc đúng không? Đó là cái không tới, đánh không tới. Tức là chúng ta đang bị thôi xong Black One bắt không máu. Sao. Rất may trúng một cú bổ của Triệu Vân thì Black One sẽ phải nằm xuống. Tôi nghĩ đó là cái tình huống mà Swing Phantom lợi thế nhất để tạo ra quả cầu tuyết. Hãy nhìn Pro-E, hãy nhìn Pro-E với Crash. Chính xác là nhìn tập thể Team Flash. Đồng ý. Họ hoàn toàn có thể ép giao tranh để tạo ra quả cầu tuyết lăn. Hãy nhìn cái trận đấu mà hôm qua Flash đánh với Nova Europe lăn rất nhanh. Flash hiểu là mình có những gì. Có là đánh. Có thủy thần ở cấp độ 4. Đó là cấp độ phải nói là quá đẹp nhưng lại để dành. Và chúng ta có lẽ sẽ phải hướng đến con bùa xanh của đối phương. Đây là tình huống có lẽ là phải đánh. Và thủy thần được sử dụng, lần này thủy thần sử dụng không thực sự là quá mắc mình. Ren dùng hạt giống sinh mệnh câu kéo được rất nhiều thời gian. Trước qua Eiffel được thả xuống, Ren vẫn còn sống. Đối phương không mất ai. Chúng ta chỉ dừng lại ở việc cướp bùa xanh. Thì lấy ai để có thể bảo vệ được bùa xanh? Cướp được bùa xanh. Nhưng ai bảo vệ bùa xanh của chúng ta? Và Zrep đang di chuyển ra không ăn thua rồi. Bắt đầu đẩy, Polo đang là mục tiêu. Polo không có thủy thần. Polo may quá kẹt tường. Đẩy Heroes một lần nữa. Bọt bóng bóng chạy đi. Triệu Vân đã có bùa xanh. Như vậy đội bạn không mất bất kỳ điều gì cả trong lần ép sân này của chúng ta. Nó không hoàn chỉnh, nó không tinh chỉnh. Chúng ta đang làm, tức là vận hành chiến thuật của mình có ý đồ nhưng làm nó quá chậm.
và khiến cho đối phương có đủ thời gian để khắc chế lại. Hãy thử tưởng tượng sau thời gian con rồng đầu tiên chúng ta có Polo với Thủy Thần, chúng ta tiến vào bùa đỏ của đối phương, sau đó ăn bùa xanh của mình, sau đó lại cứ đánh trên nửa mảng rừng và sau đó thì Van Hen ăn bùa đỏ của mình. Chúng ta sẽ có rất nhiều, nhưng chúng ta lại không đánh một cách ép sân toàn diện đến như vậy. Và đội bạn đang muốn phản đòn. Ren đang dùng vào đấy, đánh như đội bạn thế này này. Chúng ta đang gặp khó. Không, chính xác hơn là Frostwolf đang gặp khó. Heros không bay được qua tường nhưng Heros vẫn chạy được. Đấy, phải đánh như đội bạn Frostwolf bên này. Kể cả không có một cái Thật ra đội bạn ở thời điểm hiện tại họ chả có cái cơ sở gì cả, họ mới chỉ cân kèo với chúng ta thôi. Nhưng họ dám đánh, tại sao chúng ta lại không dám đánh trong rừng nhà họ? Rõ ràng là ở thời điểm chúng ta có lợi thế thì đẳng cấp về kỹ năng chỉ cần ở một mức gọi là xem nhau thôi. Chúng ta hoàn toàn có thể lợi dụng chất tướng để có thể thắng đối phương hoàn chỉnh. Đây là Polo với cái trừng phạt và chúng ta chắc chắn sẽ có được con rồng này nếu như cố gắng ăn. Rồng không bị hồi máu, may quá. Ổn. Và sẽ có trừng trị đến từ Polo, chiêu cuối thả xuống đến từ Eiffel, không ăn thua. Polo đánh đã tập trung hơn. Nhưng đây là Malok ở đường trên đang bị bắt vào, Malok đang bị cản. Malok vẫn còn nửa máu, có vẻ đã dùng cấp cứu rồi nhưng khó bị đẩy một lần nữa và chúng ta có thể mất cả Malok, mất cả trụ. Trong khi đó đường dưới có đánh nhau, cũng là một pha lấy trụ đến từ Swing Phantom nhưng đội bạn không ăn thua. Đội bạn phòng ngự quá hay. Đội bạn có Ren, đội bạn có Ibanez, chất tướng phòng ngự cực kỳ trâu. ZF không thể phòng ngự được, ZF không thể phòng ngự được. Có ai giúp ZF không? Bắt đầu bổ và ZF bắt đầu quét lính. ZF khả năng cao là sẽ phải nằm. Và đó là một của CC. Hon ở đường giữa quá lâu, Hon ở đường giữa quá lâu mà không thể làm được điều gì cả. Không có mặt trong pha ép dụ đường dưới nhưng cũng không thể giúp đỡ được Malok ở đường trên. Rõ ràng là chúng ta đang vận hành không nhanh được bằng đội bạn và đội bạn đã có bùa xanh của chúng ta. Bây giờ thì đội bạn hoàn toàn có thể đánh cân cơ được rồi. Triệu Vân đã đủ lớn để có thể cân được kèo của Wonder Woman. Đưa Triệu Vân bổ trụ sẽ rất nhanh cùng với cả Wiz nữa, dòng sinh mệnh để ngăn cản phòng ngự đến từ Swing Phantom. Đã có sát tay thần kỳ, bất do trượt đến từ Hòn, nếu không Eiffel bị kéo vào và chúng ta đã cùng Eiffel. Quá đáng tiếc, đội bạn đang đứng im vận chiều cuối nhưng Hòn có vẻ như đang hơi cống. Rất đáng tiếc, lượng tiền ở thời điểm hiện tại thì chúng ta vẫn đang hơn đối phương một chút. Nhưng cảm giác như đối phương đánh ngang ngửa hoặc thậm chí trên cơ chúng ta vẫn, chứ không phải đối phương thua tiền. Và một phần nữa là tôi đang nhìn thấy hai con bài chủ lực của đối phương rất mạnh mẽ về thời điểm cuối trận. Và nếu như chúng ta vẫn cứ giữ cái thế trận hòa hoãn như thế này thì không biết chúng ta có thể đánh nổi với đội bạn hay không. Khi CC là một người chơi có kỹ năng cực cao, mặc dù anh ta sẽ sở hữu kèo thua ở thời điểm cuối trận nhưng CC vẫn có khả năng, vẫn biết cách để gây ra sát thương một cách cực kỳ khổng lồ. Đến lúc này thì Hòn vẫn chưa có thể tạo ra bất cứ sự đột biến nào dù anh ta đang cầm rất nhiều tiền trên người. Anh ta không tấn công khép góc được Icefang, anh ta không tấn công khép góc được CC hay những tình huống tổ chức tấn công rừng. Hòn cảm giác như Hòn phải là người phi vào đầu tiên, anh ta có khả năng cỏ quay, khả năng tồn tại bằng cái giáp tay thần kỳ. Có một chút gì đấy tôi vẫn đang thấy nhớ Kỳ Thiên. Người chơi có lẽ là mảnh ghép hợp lý hơn tính đến thời điểm hiện tại của Swing Phantom sau khi mà TF không còn là chính mình. Nhưng Kỳ Thiên không có và Hòn thì đang chưa thể hiện được bản thân mình một cách mạnh mẽ và đã có điểm chấm dứt Break One. Có lẽ là một cú bổ đường giữa thẳng mặt vào Break One. Heros đẩy cả Hòn và đẩy cả trụ nổ luôn. Sao chơi? Lại bị ép. Thế trận tiền vẫn đang là hơn nhưng lại bị ép. Và Cret ở thời điểm cuối thì không thể khỏe được nếu cầm cái chưng trị. Không thể khỏe như Ren được. Và bây giờ chỉ cần một con rồng hoặc một cái trụ ở đường dưới thôi, Frostwolf chính thức hơn tiền chúng ta. Chúng ta chỉ làm tốt ở 2-3 phút đầu nhưng sau đó là của Frostwolf tập biến đến từ NTB. NTB bắn rất đau, sát thương đó là đủ đến từ Icefell. Polo Thủy Thần không có tác dụng, bị bắn liên tục bởi Icefell, bị hạ gục bởi CC. Chúng ta luôn là người bị bắt. Chúng ta không thể dẫn dắt được thế trận. Nó là một đánh không đủ sự chủ động. Và sự chủ động là điều mà chúng ta cần có khi pick một đội hình rất mạnh ở thời điểm trận. Và Break One tốt nhưng là không đủ. Đó chỉ là kỹ năng cá nhân mà thôi, không phải là tinh thần chiến đấu của một tập thể. Và chúng ta vẫn chưa có được một trận thi đấu mà tôi nhìn thấy sự kết hợp hoàn hảo đến từ Swing Phantom. Khẳng định về kỹ năng, Swing Phantom không hề thua kém Frostwolf. Nhưng tại sao lại không dám sử dụng kỹ năng cá nhân đó để đè nén đối phương thật mạnh vào thời điểm đầu trận? Giai đoạn đầu chúng ta không hề thua đối phương nhưng chúng ta đánh quá nhùng. Phải biết rằng chúng ta thậm chí là thắng đối phương. Nhưng tại sao chúng ta lại không đánh ở hang bùa xanh, ở hang bùa đỏ của đối phương như vậy? Kèo này nếu như đó là Overclocker hay Frostwolf có được khởi đầu xanh như vậy, chắc chắn Frostwolf sẽ thua.
chắc chắn Khẳng Flash định sẽ luôn thua. Frankfurt sẽ thua. Chúng ta sẽ ép thẳng vào đường mà đối phương không thể phòng ngự được, và chúng ta sẽ đánh thẳng vào chỗ mà Triệu Vân đang đứng. Thay vì việc mà để cho Triệu Vân đi đường vòng sang bên kia ăn bùa xanh của chúng ta như vậy, thì nếu như chúng ta biết Triệu Vân đi đâu chẳng hạn, chúng ta bám theo Triệu Vân thì chắc chắn Triệu Vân sẽ yếu. Nhưng không có những điều đó. Bây giờ Triệu Vân thậm chí còn khiến cho Zarep, người đang có 5.800 nhiều tiền nhất trong đội của Sigvato, vừa rồi phải dùng lệnh ngục để bỏ chạy. Lượng tiền ở thời điểm hiện tại vẫn ở khoảng cách nó không quá nhiều, nhưng đội tuyển Việt Nam thì đang thực sự yếu hơn so với Đài Bắc Trung Hoa. Frostwood Không kiểm soát được bản đồ. Polo ở thời điểm hiện tại thì chỉ là con cá thôi. Polo ở thời điểm hiện tại thì với sát thương chuẩn của Wayen, hoàn toàn Polo và Zeref chỉ là những cục thịt mà thôi. Rồi Zarep bắt đầu bị bổ, có thêm cả Superman đây bổ rất đau, lại phải dùng lệnh ngục để bỏ chạy. Thì bây giờ đánh nhau kiểu gì? Sát thương chuẩn của Triệu Vân là thứ vũ khí quá nguy hiểm ở thời điểm cuối trận. Những pha bắt lẻ của Triệu Vân là thương hiệu, và chúng ta đang khó đánh hơn rất nhiều. Mặc dù nếu xét về chất tướng chúng ta vẫn có thể đánh, nhưng đội bạn luôn là người chủ động. Rồi Ifeng lướt lên bắn thẳng mặt vào Hon. Hon mất gần nửa máu, còn đối phương vẫn còn nguyên máu. Có bùa lợi Caesar, có hồi máu. Black One mất nửa máu, chưa đánh đã mất máu. Quá khó đánh. Superman thì đang đẩy ở đường dưới, chắc đã bật cho mình nội tại. Superman Bật chiều cuối rồi, bật chiều cuối, đang cố gắng chạy, sẽ phải nằm, nhưng rồi sao? đường Đường trên lại đánh đẩy. nhau, bất lợi dành cho Polo. Polo có thủy thần, Polo không phải nằm xuống trước cái lối điều của CC. Chúng ta đang phải co cụm lại phòng ngự, và Wayen sau một quá trình rình rập anh ta đã nhìn thấy mục tiêu, và đó là trụ đường giữa rất tỉnh và đẹp trai. Bùa xanh dành cho CC. Khó quá. Xong rồi, càng đánh càng thấy bế tắc. Thủy thần có đánh hay không? Bắt đầu vùng lên, đó là Swing và Tôm. Tốt, cố gắng hạ không Ifeng, đã hạ không được Ifeng nhưng mất tốc biệt đến NTB. Black One che được, đó là NTB. CC bị giữ chân bởi họ. CC bị hạ gục, và đây là lúc Swing và Tôm vùng lên. Làm một điều gì đó đi. Chúng ta cần thêm cho mình đó là con Caesar, và sau đó chúng ta sẽ có lại một pha giao tranh tổng, nhưng chúng ta chưa thể có Caesar. Ren đang là người đứng đợi. Ren đứng im, Ren bắt đầu ủi đối chúng ta, ủi NTB. Hạt giống sinh mệnh được sử dụng, đang dồn sát thương vào Ren. Họ thì đang đánh vào kinh công, đang đánh vào Caesar chứ không phải đánh vào người của Ren. Bây giờ chuyển hướng sang đánh Caesar. Triệu Vân thì đang đẩy ở đường giữa, chúng ta không ăn được rồi. quá chậm. Trong khi đó thì Triệu Vân quá thông minh, anh ta di chuyển xuống đường dưới, sau đó di chuyển ra đường giữa cản lính và gây một áp lực vô hình vào con Caesar. Pha tấn công nhanh vừa rồi của Sigmatom đã giúp cho Sigmatom chính xác là khiến cho cái con rồng bạo chúa của đối phương không phát huy tác dụng. Nhưng Thế là cũng ổn. Nhưng nó thực sự vẫn chưa phải là điều mà tôi mong đợi, bởi rõ ràng thế trận vẫn đang là quá khó. Đội bạn vẫn đang kiểm soát hoàn toàn tình hình về việc giao tranh. Đội bạn hoàn toàn chia người ra một cách hiệu quả, và chúng ta cần một pha bắt người nữa mà Polo phải là người làm tốt, Zeref phải là người làm tốt để NTB được bắn từ đầu đến cuối và bắn thật sự là được, chứ không phải là bắn với, thì mới có thể có được cho mình một chiến thắng. Đồ đạc của B lúc này Khang là tương đối yếu, chưa phải là quá khỏe. B không thể lên giống như cái cách mà Ifeng lên của trận thi đấu trước, bởi anh ta không có một sự bảo kê quá nhiều. Gret không phải là một chất tướng có thể làm bảo mẫu được. Gret là một chất tướng lao vào mở đầu giao tranh. Polo bị ủi, Polo bị choáng, Polo bắt đầu bị bắn bởi Ifeng, bắn rất đau. Polo mất 1/3 máu. Zeref ra để xóa sổ lính bằng cái quỷ kiếm. CC cũng đã có mặt, chúng ta cũng đã có mặt cả 5 người. Có đánh nhau hay không đây? Chung của Ifeng quá đau và B mất 1/3 máu. Chúng ta vẫn chưa thể đánh vì đội bạn chưa cho phép. Vẫn cần một pha giao tranh mà chúng ta mở đầu đẹp như cái cách mà Zeref đã mở đầu của vòng loại khi đối đầu với Nova Europe. Một pha thủy thần, một pha luyện ngục thẳng vào mặt đối phương. Nào, Không được rồi. không được Caesar được đối phương, Hon đang đu vào. Trong khi đó CC đang cố gắng câu kéo 4 thành viên chúng ta. Như vậy là Hon sẽ phải nằm. Mất Hon rồi. Hon sẽ phải nằm. Black One chạy được hay không đây? Mất biến ảnh hoán hình rồi. Và ủi đến từ Hero. Ui dồi Black ôi. One chết. Hết rồi. Chúng ta mất 2 người. Zedep có luyện ngục, không dùng để phòng ngự, cố gắng câu kéo, bắt đầu bị ủi ngược trở về và Zedep chết. Tạm biệt Swing Phantom. Tôi chỉ có thể nói là như vậy, mặc dù chúng ta vẫn còn 2 thành viên, nhưng không còn trận đấu này nữa, bởi đội bạn là Caesar, là hồi máu, là 5 thành viên. Đội bạn tràn vào nhà chính của chúng ta và Swing Phantom sẽ phải chia tay với AIC 2018 ở đây. Thực sự là một ngày sinh nhật buồn dành cho Black One. Như vậy là 3 đội tuyển của Liên quân Việt Nam không thể tụ hội tại vòng đối đầu trực tiếp. Flash đã có mặt, Overclocker đã có mặt.